Chào mọi người, lại là Châu quay trở lại với chủ đề ăn chay, sống chay đây. Và 5 tập đầu tiên của series này mình đã chia sẻ lý do tại sao chúng ta nên chuyển sang ăn chay. Nhưng mà mình chưa bao giờ kể quá trình mình chuyển sang ăn chay như thế nào. Thường thì sẽ mất một khoảng thời gian, ai cũng vậy, để chuyển từ một người tiêu thụ các sản phẩm từ động vật đến trở thành một người ăn chay hoàn toàn. Thì ngày hôm nay mình muốn chia sẻ câu chuyện mình đã chuyển sang ăn chay như thế nào. Để làm video của ngày hôm nay, mình đã suy nghĩ rốt cuộc thì có những chuyện gì xảy ra để làm thay đổi một người yêu thịt bò như mình trở thành một người ăn chay hoàn toàn. Và mình nghĩ có rất nhiều chuyện nhỏ lớn khác nhau, nhưng mình nghĩ là không thể nào mà kể hết chi tiết như vậy được. Thì mình tìm ra được 3 sự kiện chính mà có tác động rất lớn đến cách suy nghĩ của mình và đã làm mình thay đổi. Mình tin là câu chuyện đầu tiên xảy ra vào năm 2018, vào mùa đông năm 2018. Khi đó mình đang trao đổi ở Pháp và quyết định đi Barcelona chơi tầm cuối tháng 10, đầu tháng 11. Có một người bạn tên là Phương Anh học chung trường Đại học Ngoại thương cơ sở 2 với mình. Mình không hề biết Phương Anh đang trao đổi ở Barcelona. Không hiểu ngày hôm đó ma xui quỷ khiến kiểu gì lại nhắn tin và phát hiện ra cả hai đứa đều đang ở Barcelona. Cho nên bọn mình set lịch và gặp nhau ngay trong ngày hôm đó thì phải. Và có một ngày bọn mình dành nguyên cả ngày để đi chơi với nhau. Thì câu chuyện là mình tại thời điểm đó đang là một người rất tò mò về tôn giáo. Tại vì gia đình của mình không phải là gia đình tôn giáo và mình nghĩ văn hóa Việt Nam cũng không đặt nặng tôn giáo. Nhưng khi mà mình đi du học, mình tiếp xúc với các bạn bè quốc tế và nhận ra rằng đối với họ tôn giáo là một phần rất lớn trong cuộc sống của họ. Nó ảnh hưởng đến cách mà họ tương tác, cách mà họ suy nghĩ và quan điểm sống của họ nữa. Cho nên lúc đó mình thật sự muốn tìm hiểu để mình hiểu bạn mình hơn, để dễ kết bạn hơn á. Thành ra nếu như có bất kỳ cơ hội nào để mà nói về tôn giáo hay bàn luận về tôn giáo thì mình đều tham gia để tìm hiểu. Gia đình Phương Anh lại là gia đình Thiên Chúa giáo. Khi mà gặp nhau bọn mình nói chuyện, mình cũng có chia sẻ cái nhìn của mình và những điều mình học được về tôn giáo ở trên thế giới. Thì Phương Anh mới nói với mình là thật ra đối với Phương Anh, tôn giáo không chỉ có việc thờ phụng, không chỉ có Chúa, không chỉ có Phật, mà nó là cái niềm tin và cái quan điểm sống, không nhất thiết là phải có một đấng thiêng liêng nào đó. Và đối với Phương Anh, cái thời điểm đó, ăn chay sống chay hay là veganism là đạo. Thì khi đó mình thật sự rất bất ngờ, rất sốc, tại vì chưa ai nói với mình một câu như thế. Và mình cũng chưa bao giờ suy nghĩ việc ăn chay nó là một cái đạo, ngoại trừ việc ăn chay thì nó thường gắn liền với đạo Phật. Khi đó mình ngây thơ trong sáng lập luận lại. Ví dụ như bọn mình nuôi heo, gà, bò, bọn mình nuôi ra, con người nuôi ra để ăn, thì mình nghĩ những loài động vật này là để ăn. Còn các động vật hoang dã sống trong rừng rú thì chúng ta nên bảo vệ. Thì Phương Anh mới nói có 2 việc. Thứ nhất là ai cho bạn cái quyền quyết định là con vật này sinh ra là để ăn, để bị ăn thịt. Và thứ hai là mình đang phân biệt đối xử giữa các loại động vật với nhau. Thì lúc đó mình chỉ biết cứng họng thôi. Tại vì kể cả lúc đó mình chưa hoàn toàn chấp nhận được sự thật là chúng ta đang gây nên tác hại như thế nào đối với các loài động vật. Nhưng mà lập luận của Phương Anh cực kỳ chính xác và cực kỳ đúng. Cho nên mình chỉ biết câm nín và move on, nói sang chuyện khác. Nhưng rõ ràng sau ngày hôm đó, cái câu nói đó của Phương Anh để lại ấn tượng rất lớn cho mình. Lâu lâu mình vẫn suy nghĩ lại. Sự kiện thứ hai xảy ra sau sự kiện thứ nhất một năm, tức là khoảng tháng 10, tháng 11 năm 2019, là khi mà mình đã ở Sydney rồi. Liam là một trong những người bạn rất thân của mình ở đây. Ngày hôm đó mình đang ở nhà Liam chơi, ăn uống, nói chuyện như bình thường. Thì chắc là mình cũng có đề cập, cũng có hỏi ăn chay như thế nào các thứ, là tại sao bạn ăn chay này nọ. Thì Liam mới nói thế này: nếu như mà bạn lấy giấy bút ra mà tính toán chi tiết những con số cụ thể thì bạn sẽ nhận ra được có bao nhiêu con vật mà bạn giết, hay là có bao nhiêu con vật bạn có thể bảo vệ nếu như bạn không ăn thịt. Và lượng khí CO2 mà chúng ta thải ra ngoài không khí nếu mà chúng ta tiêu thụ các sản phẩm từ động vật. Mình thừa nhận mình không phải là một người yêu động vật, sẵn sàng hy sinh để bảo vệ các loại động vật các thứ. Nhưng mà khi mà
Liam nói là cái lượng khí CO2 thải ra từ việc chăn nuôi động vật mình như kiểu một tia sét ngang tai. Tức là khi đó mới chợt nhận ra là oh wow, việc chăn nuôi có ảnh hưởng trực tiếp tới môi trường của chúng ta đang sinh sống. Tức là những cái việc như mình cố gắng không sử dụng bao ni lông hay là hạn chế đi xe cộ này nọ, nó không hề có ý nghĩa nếu như mà ngày nào mình cũng ăn thịt. Một ngày ít nhất ăn tầm 300 đến 450 gram thịt. Và khi đó là cái thời điểm mà mình bắt đầu tìm hiểu về ăn chay. Và xung quanh cái chuyện đó thì mình gặp nhiều người bạn ăn chay hơn. Và ở Sydney hay ở Úc, cái môi trường mà để cho mọi người ăn chay nó cũng thoải mái, dễ hơn. Tức là bạn đi vào nhà hàng thì thường sẽ có một vài món chay cùng với những cái món không chay khác á. Thành ra cái môi trường nó cũng tạo điều kiện để cho mình dễ dàng thay đổi hơn. Thì tất cả những cái chuyện đó nó đều ảnh hưởng đến quyết định của mình. Tuy nhiên khi đó thì mình vẫn chưa bị thuyết phục hoàn toàn, tại vì mình không nghĩ chế độ ăn chay sẽ mang lại lợi ích sức khỏe tương đương với chế độ ăn bình thường. Mình là một người rất quan trọng cái chế độ ăn uống, cho nên mình mặc dù mình biết nó sẽ có lợi cho môi trường nhưng mình vẫn bị giằng xé, tại vì mình không biết là nó có hại cho sức khỏe hay là không. Thì khi đó câu chuyện thứ ba xảy ra, sự kiện thứ ba cũng là cái sự kiện cuối cùng mà đẩy mình từ ranh giới từ một người chuyên tiêu thụ các sản phẩm từ động vật sang một người ăn chay hoàn toàn. Đó là khi mà mình có cơ hội được tiếp xúc và nói chuyện với Alex, Kira và Daniel. Ba người bạn này đều đến từ New Zealand và ba bạn này đã ăn chay trong một khoảng thời gian rất dài rồi. Vì mình hang out với các bạn nhiều, cho nên khi mà các bạn nấu ăn á, các bạn sẽ nấu đồ ăn chay và buộc mình phải ăn theo. Thì ngon, đầy đủ dưỡng chất. Và việc quan trọng là khi các bạn nói chuyện với nhau, không hề cố ý thuyết phục mình hay là gì ha, nhưng mà nói chuyện với nhau những thứ như là có cái cây kia, các nhà khoa học tìm ra có cái chất này chất nọ, ăn chừng này, hạt này và mỗi ngày sẽ có lợi cho sức khỏe, 30% lượng chất trong đậu nành là chất đạm, các thứ. Thì lúc đó mình chợt nhận ra là thì ra thực vật chứa đầy đủ các loại chất mà mình cần cho sức khỏe của con người. Vậy thì tại sao mình phải ăn thịt nếu như mình không cần? Vậy thì ngay tại thời điểm đó, tất cả những thắc mắc, tất cả những lo lắng của mình về chế độ ăn chay đã được giải đáp. Về môi trường, về các loài động vật, về sức khỏe của mình. Mình tự hỏi một câu, ok, nếu vậy thì nếu có một việc mình có thể làm ngay lập tức mà nó gây tác động rất lớn, gây tác động từng ngày, đó sẽ là việc gì? Thì lúc đó mình chợt nhận ra câu trả lời chính là chuyển sang ăn chay. Cho nên mình chuyển sang ăn chay. Nếu mà tính gộp ra tất cả những thời gian để mình bắt đầu suy nghĩ chuyển sang ăn chay, nó là từ năm 2018 lận. Nhưng mà khi mà mình quyết định đã chuyển sang ăn chay thì một phát một, ngày hôm trước mình là một người không ăn chay và ngày hôm sau mình là một người ăn chay như vậy luôn á. Lúc mà mình kể câu chuyện đó ra thì nhiều người cũng bất ngờ, tại vì kể cả nha, khi mà bạn đã biết tất cả những cái lợi ích như trên, những cái lý do như trên và bạn bị thuyết phục là bạn sẽ ăn chay, nhưng thường mọi người sẽ có một cái giai đoạn chuyển đổi. Tức là nhiều người sẽ bắt đầu cắt giảm thịt, xong rồi cắt giảm sữa, xong rồi cắt giảm cá, hải sản, rồi mới chuyển sang ăn chay thôi. Còn mình là một phát một luôn. Lý do tại sao mà mình chuyển một phát một như vậy là tại vì mình nghĩ nếu như mà bản thân mình có cơ hội để tìm lý do, giả sử như thôi sáng nay mình ăn một cái trứng đi, thì mình nghĩ nói chung là mình đã ăn trứng rồi thì thôi hôm nay mình ăn trứng nốt luôn. Tức là những cái lý do vớ vẩn như vậy á, mình nghĩ là nó sẽ không hiệu quả, cho nên cắt luôn thì mình sẽ không còn một cái lý do biện hộ nào cho cái việc mình ăn thịt nữa. Hy vọng là bạn thấy câu chuyện này thú vị. Và mình xin nhắc lại là mình không ăn chay bởi vì mình theo đạo Phật. Tại vì đó là phản ứng đầu tiên mà bố mẹ mình hỏi khi mà mình chuyển sang ăn chay, thì mẹ mình nói cái đó là đạo Phật đó. Nhưng mà hoàn toàn không phải. Ok, vậy thì cảm ơn các bạn đã lắng nghe câu chuyện ngày hôm nay. Mình nghĩ là câu chuyện ngày hôm nay chả có ích gì đâu. Nhưng mà mình chỉ muốn chia sẻ thôi. Và mình sẽ quay lại với tập tiếp theo trong series này cùng với Liam. Cho nên hẹn gặp lại các bạn. Bye.